giống nãy giờ chưa bỏ xuống nữa. Con chừng nữa, con dựng đứng vậy nữa. Mẹ nó nghỉ. Lúc ăn cơm mình nằm sắp xuống đi. Ép vào bụng ra nữa là ở đâu ra trời. xưa giờ ai cũng này. Còn hơi lửa mà không phải hơi lửa. Ui